Triệu Lệ Dĩnh đã yêu Lâm Canh Tân từ khi đóng chung phim Giữ Phượng Hành. Tình yêu giữa Thẩm Lệ và Hành Vân tựa như truyền thuyết bị sương mù bao phủ, khiến người ta muốn tìm hiểu. Câu chuyện được thảo luận sôi nổi này bắt đầu trong một chương trình tạp kỹ. Sự tương tác giữa Chao Li-ying và Lim Kang-sin khiến mọi người phải suy nghĩ và cảm xúc. Trong một chương trình tạp kỹ nào đó, người dẫn chương trình đã trực tiếp hỏi Triệu Lệ Dĩnh một câu, Thẩm Ly yêu Tinh Vận trong chương trình từ khi nào? Tuy nhiên, câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh đều là về bản thân cô, khiến Lâm Canh Tân có chút kinh ngạc và bất lực. Câu trả lời của họ dường như tiết lộ điều gì đó ở một mức độ nhất định, và tất cả điều này cũng gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi giữa cư dân mạng. Khán giả đắm chìm trong cốt truyện có thể dễ dàng nhầm lẫn giữa diễn viên và nhân vật, nhất là khi diễn viên bộc lộ sự giao thoa của mình với các nhân vật trong phim. Sự tương tác giữa Chao Li-ying và Lim Kang-sin dường như gợi lên một loại cảm xúc nào đó giữa họ. Điều này cũng khiến mọi người có nhiều trí tưởng tượng hơn về mối quan hệ của họ. Nó đã thu hút sự chú ý và thảo luận rộng rãi trên Internet. Mọi người lên mạng xã hội để chia sẻ suy nghĩ của họ về sự tương tác. Một số cho rằng đó chỉ là một sự quảng cáo, trong khi những người khác cho rằng chắc chắn phải có manh mối cảm xúc nào đó ẩn chứa trong đó. Dù giải thích thế nào đi nữa thì sự tương tác này đã làm dấy lên sự tò mò về mối quan hệ giữa các vì sao. Những tình huống như thế này không phải là hiếm và những tình huống tương tự thỉnh thoảng vẫn xảy ra trong ngành giải trí. Khi những người nổi tiếng được phỏng vấn hoặc tham gia chương trình, họ thường được hỏi những câu hỏi về nhân vật hoặc cốt truyện của họ, và câu trả lời của họ thường dẫn đến nhiều suy đoán và cách giải thích khác nhau. Hiện tượng này không chỉ do khán giả tò mò về đời tư của những người nổi tiếng mà còn do sự đầu tư, trải nghiệm cảm xúc của họ trong các tác phẩm điện ảnh, truyền hình. Tuy nhiên, bất kể tính xác thực của sự tương tác này, nó đã có tác động đến xã hội. Nó khiến khán giả ngày càng chú ý hơn đến bộ phim Du Hành Cùng Phượng Hoàng, và khiến nhiều người sẵn sàng chú ý hơn đến việc phát sóng bộ phim này. Nó cũng gây ra những đồn đoán và thảo luận về đời sống cá nhân của những người nổi tiếng, càng thúc đẩy sự nổi tiếng của ngành giải trí. Trong cuộc phỏng vấn trên, Du Lịch Cùng Phượng Hoàng, người dẫn chương trình đã hỏi các khách mời một câu hỏi thú vị. Bạn có thể cho tôi biết bạn đã đưa ra những ghi chú gì cho bên kia trên WeChat không? Câu hỏi này không chỉ phản ánh không khí thoải mái của cuộc phỏng vấn mà còn phản ánh không khí thoải mái của cuộc phỏng vấn. Nó cũng cho thấy chi tiết về những tương tác riêng tư của khách. Triệu Lệ Dĩnh gọi đùa ai đó, anh Cầu, anh đúng là 213. Lim Kang-sin nói với In Bao, tôi cũng vậy, hãy ghi ngày sinh của bạn ở phía sau. Kể từ khi tôi xuất hiện trong The Legend of Chuchel, tôi đã sử dụng biệt danh Sinye 1016 và chưa bao giờ thay đổi nó. Ngoài đời, có một giai đoạn anh luôn trìu mến gọi cô là Sinye. Tuy nhiên, khi Triệu Lệ Dĩnh đáp lại, cô đã phá bỏ thói quen này bằng một câu thoại giống như trong vở kịch, kiên quyết nói, tên tôi không phải Sinye. Dù không còn can thiệp nữa nhưng cho đến ngày nay, anh vẫn thỉnh thoảng gọi cô là Sinye. Lim Kang-sin có niềm yêu thích đặc biệt với cốt truyện này. Trong số rất nhiều kinh nghiệm đóng phim với các nữ diễn viên, anh chỉ có nỗi ám ảnh sâu sắc với các nhân vật Yoo Eun-jae và Sinye. Trong mắt Yoo Eun-jae, bạn không phải là Sở Kiều, cũng không phải cái bóng của Trinh Xiao-liu, cũng không phải là vua sắc đẹp trong truyền thuyết. Bạn chỉ là sự tồn tại độc nhất đó, sinh ngơ yêu quý của tôi. Thực tế, 7 năm sau, không chỉ khán giả vẫn bị ảnh hưởng sâu sắc mà ngay cả bản thân Lim Kang-sin cũng bị ảnh hưởng sâu sắc. Trở lại năm 2016, Lim Kang-sin, người có tính cách lãnh đạm, khá lưỡng lự khi nhận được lời mời biểu diễn trong The Legend of Chuchel. Anh lo lắng rằng vở kịch có quá nhiều cảnh đánh nhau và kịch bản không đủ hấp dẫn, ngay cả cuốn tiểu thuyết gốc cũng không khơi dậy được hứng thú đọc sách của anh. Tuy nhiên, khi biết đối tác là Triệu Lệ Dĩnh, anh đã nhận lời không chút do dự. Lâm Canh Tân cảm nhận sâu sắc rằng trong quá trình hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh, thái độ tận tâm và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của cô là cơ hội học hỏi quý giá đối với anh. Điều này khiến anh cảm thấy quá trình quay phim thoải mái và thú vị hơn. Triệu Lệ Dĩnh đã mua tác phẩm gốc và yêu cầu anh đọc kỹ để diễn giải nhân vật chính xác hơn. Anh ấy sẵn sàng chấp nhận lời khuyên và làm theo yêu cầu. Sau khi Triệu Lệ Dĩnh quay một số cảnh khóc đầy cảm động, Lim Kang-sin đã đặc biệt chuẩn bị một chú gấu dễ thương và đặt nó vào xe để giúp cô thư giãn. Anh hy vọng món quà nhỏ này sẽ giúp cô mang lại niềm vui.
Những người có vẻ bướng bỉnh và ngang ngược cũng sẽ vô cùng cảm động trước nguồn năng lượng mạnh mẽ mà Triệu Lệ Dĩnh tỏa ra. Điều khá thú vị là mỗi khi Triệu Lệ Dĩnh đóng chung với một diễn viên nào đó, sự chú ý của khán giả luôn đổ dồn vào nam diễn viên đóng chung với cô. Những lời nói hài hước và tính cách vui vẻ, thân thiện với mọi người của Lim Kang Shin càng khiến anh ấy trở nên bắt mắt hơn. Khi hai người cùng tham gia hoạt động, những chi tiết tự nhiên đó luôn khiến người ta cảm thấy ấm áp. Lấy những điểm nổi bật trong quảng cáo của Walking with the Phoenix làm ví dụ. Trong sự kiện đó, Lim Kang Shin vô cùng bận rộn bên cạnh Triệu Lệ Dĩnh, giúp cô chỉnh lại váy. Ngay từ lúc cô đứng lên trên khán đài, người đàn ông đã theo sát phía sau, tập trung vào công việc của cô. Tuy nhiên, khi Triệu Lệ Dĩnh quay lại, cô không khỏi thắc mắc tại sao anh ấy vẫn chưa làm xong việc. Nên đặt viền váy này như thế nào? Sự nổi tiếng của Du Lịch Cùng Phân đã khiến nhiều tình tiết lặp lại một cách tinh tế những tình tiết của truyền thuyết Sở Kiều. Mối liên hệ cảm xúc xuyên suốt này khiến người ta đánh giá cao sự khéo léo và ý đồ của nhà biên kịch, thể hiện một thiết kế đầy cảm xúc. Theo cách giải thích này, Sinh Nhi-ân, nhân vật do Lim Kang Shin thủ vai, gọi Thẩm Ly do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai là biệt danh Rhoda. Tuy nhiên, danh hiệu này đã bị Thẩm Ly bác bỏ. Cô nói rõ, tên tôi không phải là Cách. Sinh tự sở hữu một chiếc đèn thỏ nhỏ do Eunje tặng, nhưng hiện tại chiếc đèn này không còn nữa, thay vào đó là món ăn vặt hình con thỏ sống động như thật trên bàn ăn của Thẩm Lệ. Trong bộ phim mới, khi Eunje rơi xuống một hồ băng giá, tình hình trở nên nguy cấp và mạng sống của cô bị treo lơ lửng. Lúc này, Thẩm Lệ quả quyết đưa tay ra giúp đỡ, túm chặt tóc anh, giãy giụa kéo anh ra khỏi mép hồ băng. Cốt truyện này thể hiện sự dũng cảm và quyết đoán của Sen Ly, đồng thời cũng làm nổi bật mối quan hệ tình cảm sâu sắc giữa hai người. Dù bi kịch kết thúc trên bề mặt nhưng thông qua các yếu tố hài lại đạt được sự hoàn thiện ngoài mong đợi, khiến khán giả có thể cảm nhận được cảm giác thỏa mãn tinh tế trong suốt quá trình xem. Nhiều diễn viên từng làm việc cùng nhau không còn tương tác với nhau sau khi quay phim, họ giống như những thiên thạch lao vút qua bầu trời đêm, ngắn ngủi và rực rỡ. Tuy nhiên, trong sự nghiệp diễn xuất của Lim Kang Shin, Chao Li-ying là sự tồn tại độc nhất vô nhị. Dù hợp tác với nhiều nữ diễn viên nhưng Triệu Lệ Dĩnh vẫn chiếm một vị trí đặc biệt trong lòng anh. Lần đầu tiên tôi chứng kiến diễn viên nam có thể thể hiện cảm xúc phong phú và tinh tế hơn diễn viên nữ. Sau khi hoàn thành việc quay phim, truyền thuyết Sở Kiều và Du Lịch Cùng Phân, Lim Kang Shin đã mất kiểm soát cảm xúc tại hiện trường quay phim và bật khóc. Đôi mắt anh lén nhìn In Bao, hiện lên nỗi buồn và sự miễn cưỡng sâu sắc. Mối quan hệ của họ rõ ràng rất hòa hợp, điều này phản ánh sự gần gũi và miễn cưỡng mà họ xứng đáng nhận được sau khi bộ phim kết thúc. Lim Kang Shin, một người đàn ông có vẻ ngoài kiên quyết nhưng trong lòng tràn đầy cảm xúc, vui vẻ hoàn thành công việc của mình cùng bạn bè. Giờ đây khi họ sắp chia tay, sự gắn bó và miễn cưỡng trong lòng anh hiện rõ. Về việc có diễn biến mới nhất hay không thì vẫn chưa rõ. Tuy nhiên, dù kết quả cuối cùng có ra sao thì nó cũng đã để lại những dấu vết nhất định trong làng giải trí. Có lẽ sự tương tác này chỉ là sự cường điệu cho một sự kiện quảng cáo, hoặc có lẽ nó thực sự ám chỉ một loại cảm xúc nào đó giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lim Kang Shin. Bất chấp điều đó, nó đã tạo ra nhiều trí tưởng tượng và suy đoán hơn về mối quan hệ giữa các vì sao. Khi đối mặt với điều này, chúng ta không khỏi suy ngẫm, đời sống riêng tư của người nổi tiếng với các tác phẩm điện ảnh, truyền hình có mối quan hệ như thế nào? Những gì họ thể hiện cho khán giả là mặt thật hay chỉ là hình ảnh được đóng gói cẩn thận? Có lẽ đây là một trong những chủ đề muôn thuở của làng giải trí.